Văn hóa dễ thương. Dễ thương là hạnh phúc lớn nhất của người được yêu và đang yêu. Vì chỉ người biết mình được yêu rất nhiều mới biết mình dễ thương. Và chỉ người đang yêu rất nhiều mới hiểu giá trị vời vợi của hạnh phúc dễ thương với mọi người. Vì thế khi say nắng, có mấy tình nhân, nhân tình đã không dễ thương với nhau. Và khi nồng nàn, cháy bỏng, chẳng đôi lứa nào đã hạnh phúc bên nhau mà thiếu lửa dễ thương. Quả thật, cái làm cho chúng ta dễ thương không phải là danh phận, chức quyền, của cải, vị thế xã hội. Ngược lại, chính những cái vừa kể lại là nguyên nhân làm chúng ta trở nên dễ ghét, khó thương. Bởi có chút danh phận thì dễ kiêu căng, lố bịch, tanh tanh mùi quyền thì dễ phách lối, khinh người, lầm lợm vinh hoa thì dễ sang chảnh, hợm hỉnh, để rồi dễ thương bị cắt xén, loại bỏ không tiếc thương. Trong đời thường, biết bao người khi gặp lại, ta ngỡ ngàng, hụt hẫng khi nhận ra họ không còn dễ thương như ngày nào, không còn dễ thương như ngày xưa. Và ở họ, dễ thương chỉ còn là chuyện quá khứ, kỷ niệm của ngày đó qua rồi. Hình ảnh nhạt phai của ngày ấy rất xa xôi, chứ hôm nay thì ôi thôi, khó thương có hạn, dễ ghét có bằng cấp. Và như thế, dễ thương chỉ có thể có trong trái tim yêu thương, ở con người biết mình đang được yêu thương. Bởi trái tim có yêu thương, cái nhìn mới trong sáng dễ thương. Trái tim có chất ngất yêu thương, nụ cười mới tươi thắm dễ thương. Trái tim có chan hòa yêu thương, lời nói mới thân thiện dễ thương. Trái tim có rộn ràng yêu thương, thái độ mới dễ thương hào sảng. Bởi có biết mình được yêu thương, tim óc mới rạng rỡ dễ thương. Thái độ, cử chỉ mới ân tình dễ thương. Và cuộc đời mới dễ thương, tuyệt vời. Thực ra không ai sống mà có thể từ chối yêu hay không để mình được yêu bởi người khác. Vì tình yêu, tuy ít ai học để thấu đáo, ít ai nghiên cứu để biết phải yêu thế nào, thương làm sao. Nhưng không vì thế mà người ta tránh được sức mạnh luôn điều khiển, chi phối, ảnh hưởng trên mọi sinh hoạt đời người của tình yêu. Bởi một lý do đơn giản nhưng căn bản, đó là con người được sinh ra từ tình yêu để không ngừng khao khát yêu và được yêu như đòi hỏi và điều kiện tất yếu để hạnh phúc. Vì thế, dù có tất cả, nắm giữ tất cả, cai quản tất cả, làm nên tất cả, nhưng không yêu và không được yêu, người ta vẫn thấy mình thiếu thốn, khốn nạn, bất hạnh, vô phúc. Nếu tình yêu quan trọng và cần thiết cho con người và đời sống đến mức độ không thể thiếu, thì chẳng ai có thể tự cho mình là người không yêu thương ai, và cũng không thể nói chẳng được thương yêu bởi người nào. Ý nghĩ này quả không tưởng và là sản phẩm chính hiệu của ảo tưởng và kiêu căng. Bởi tất cả mọi người, tuy ít nhiều, cách này hay cách khác, đều yêu và được yêu. Vấn đề là đã không biết mình yêu và được yêu, hoặc không công bằng, lương thiện, nhận mình đang yêu và được yêu. Vâng, không ai không yêu thương và không được thương yêu. Vì tình yêu là quà tặng vĩ đại của Thượng Đế dành cho con người, và là kho tàng hạnh phúc tuyệt vời con người toàn quyền sử dụng và có khả năng trao tặng nhau.
nên khước từ, chối bỏ tình yêu mình đang có, đang nhận, cũng như nhắm mắt, lạnh lùng, làm lơ trước tình yêu mình nên trao dâng và tình yêu mình được nhận lãnh, thiết tưởng là hành vi đánh mất mình trầm trọng và rất tội nghiệp, đáng thương. Nhận ra mình đang yêu và được yêu, biết mình đang thương và được thương, không những là điều kiện để sống hạnh phúc mà còn là lý do để mình dễ thương với chính mình, là người đang yêu thương và dễ thương với mọi người, là những người đang yêu thương mình. Với ý thức tình yêu, chúng ta sẽ hồn nhiên dễ thương với người thấp kém, bé nhỏ, yếu đuối hơn chúng ta. Vì tình yêu đích thực mang nặng cảm thương và biết chạnh lòng. Với cảm thức tinh tế của người đang yêu, chúng ta đơn sơ dễ thương với những người cần đến mình. Vì tình yêu chính danh mang theo lòng tốt, tình nhân loại với niềm vui dạt dào của người được yêu thương. Chúng ta đầm thắm nhưng quả cảm dễ thương với những người không mấy thiện cảm với mình. Vì cái tình yêu quý hiếm chỉ cho đời những bông hoa tuyệt đẹp, tuyệt sinh khi được chăm bẩm bằng quảng đại, bao dung. Và với hạnh phúc được mãi mãi yêu thương, chúng ta ân cần dễ thương với những người mà một đời ơn sâu nghĩa nặng. Vì tình yêu đậm đà, sâu lắng niềm tri ân. Mến chúc bạn luôn gặp trên đường đời những con người dễ thương. Vì không gì hạnh phúc hơn được đồng hành với những bạn đường dễ thương, chung đường bên đôi chân dễ thương của những con người dễ thương, đường đời sẽ bớt mệt nhọc, chung chuyên, chuyện đời sẽ bớt khó khăn, căng thẳng, và việc đời sẽ bớt nặng nề như khê. Nhưng để ước mơ được chắc chắn thực hiện, tôi với bạn, chúng ta cũng không ngừng cố gắng trở nên những người bạn đường dễ thương, những con người dễ thương với tâm tình dễ thương, ngôn từ dễ thương, nụ cười dễ thương, ánh mắt dễ thương, cử chỉ dễ thương, nếp sống dễ thương và cả một đời dễ thương. Khi không ngừng ý thức tôi đang rất yêu và rất được yêu. So many things I see that I would like to remedy and save the world from this insanity. And if we could shift our focus on the positive, we'd know the answer is to live and let live. Life's a puzzle, incomplete, and everybody is a piece. Through empathy and human kindness, we'd be the change we wish to. Disagree to grow beyond power and greed. With selflessness we'll plant the seed.
Ooh.